Cái nó nóng hình như là sửa được rồi, để nghiên cứu thêm coi nó cải tiến thêm. 24W nha, 24W nè, 24W mà 12 chắc khoảng 2A, cho chạy từ nãy giờ rồi mà. $32, nhiệt độ môi trường là 28 độ. Có 30 độ, cái này phải gần 30 độ, 31 độ. Là cái miếng nhôm là khoảng 31 độ. Đây sẵn cái thì đây cho bà con thấy luôn là cái nguồn tổ ong nè, nó có 100 mấy ngàn thôi. Thì cái này theo tôi là rẻ chứ cũng bình thường. Là cái BFC của này nó thấp chậm, BFC của nó chỉ được 0,4 à, 0,4,5 à. Do cái cục nguồn adapter nó cũng hạ bớt, nó cũng adapter BFC nó cũng thấp, nên cái cũng ảnh hưởng chung. Cái nguồn tổ ong á là nói chung những cái nguồn sung mà công suất lớn là đa số bây giờ là BFC rất là thấp. Rồi hết nước thì nó không có tải á, bắt đầu nó hạ quá, tự động nó hạ quá chứ tôi không có hạ. Đây cái dịp này tôi không ráng hút. Đó là cái adapter gần như là 0W ha. Đó. Nhưng mà đây là cái nguồn tổ ong. Cái nguồn tổ ong mà khi mà cắm vô mà thì cái nguồn tổ ong mà ở chế độ tĩnh là nó cũng ăn 4W, quá dở. Đó, mấy cái nguồn sung vậy đó. Thì hiện nay là Việt Nam mà tôi nghi là chắc mấy người mà xài Bitcoin á, nghi là chắc xài nguồn sung, chắc nguồn sung loại thường loại khá thôi, chứ tiền đâu mà mua cái nguồn sung mà BFC phải trên 80, kêu là Golden á, Golden BFC, làm như có tiền mua cái nguồn đó. Mà mấy ông đó thì xài thôi biết bao nhiêu quá. Đó là cái nguồn chưa làm gì hết trơn. Cái nguồn này nó ăn tĩnh là phải 4W. $17W. Tôi hồi nãy ra tôi cho nó chạy một hồi rồi, xong mới đôi bà con, tại vì cái đẹp mà đem đẹp cho bà con mà xấu xa cuối cùng mà mình giấu cũng mình nhận thôi đó. Thực ra nó nóng 32 độ nhưng mà rờ vô cảm giác không thấy khác. Chủ yếu là có cảm giác thì ấm thôi chứ còn ra cũng không ấm. Rồi tôi thấy gì cũng là quá đạt rồi, với sắp tới mình đâu có cho chạy liên tục đâu, cho nó chạy chừng mấy giây, 10 giây gì đó cái mình ngưng chứ nước đâu bơm cho đủ. Đó, hiện tại tôi thấy bơm là cái bình thường nó ăn là 4W đúng không, 17W. Như vậy là nó ăn 13W, tức là 1A thôi. Cái bơm có 1A là có 12W thôi. Cái bơm nó chạy chừng 1A thôi là nó bơm cái thùng mà 10 lít nó bơm có mấy giây rồi xong. Đó, nếu mà mình cho chạy liên tục nước đâu cho đủ. Bây giờ tôi thấy chắc không có cải tiến nữa. Cái gì cũng tiền nào của nấy thôi, càng cải tiến càng suy nghĩ, cũng phải tốn cơm tốn gạo tốn thời gian. Vô đây là quá thừa thải làm, xài là quá thừa thải. Tôi nghĩ cho bền là trọn đời luôn, không có sao hư. 30 độ sao hư, nhiệt độ môi trường 20